Rồi, tôi lại nói là cái đề định cư ở mặt trăng. Thì ở hiện tại là tôi có yêu cầu chính phủ là hình thành nên một cái viện khoa học vũ trụ của Việt Nam. Và có lẽ là tôi sẽ tiếp nhận một số gọi là công nghệ của Liên bang Nga và của Mỹ để mà hình thành nên cái khoa học công nghệ vũ trụ của Việt Nam. Ở đây là chúng ta không phải là cạnh tranh nhau, nhưng mà là chúng ta nên đưa ra ba trường phái, tức là Nga một trường phái, phải không? Nga với Trung Quốc một trường phái, còn Việt Nam khối ASEAN với Ấn Độ, Nhật Bản, đó, Australia là một trường phái, còn Mỹ là một trường phái, châu Âu là một trường phái. Đó, tổng cộng có 4 trường phái như vậy. Và hiện tại là tôi có thể đầu tư là tối đa là tầm từ 1 tới 2 tỷ đô la một năm để mà phát triển cái công nghệ vũ trụ. Mà trước mắt là chúng ta dùng cái công nghệ là 520 cực chất, rồi chúng ta mới phát triển lên. Nghĩa là khi mà tiến ra mặt trăng rồi đó thì bốn cái địa điểm nghiên cứu đó hồi nãy tôi có nói đó là châu Á đó, rồi châu Âu là có Liên bang Nga với Trung Quốc đó, Ukraine rồi đó, còn châu Âu, Liên minh châu Âu đó với Mỹ đó là có 4 chỗ như vậy đó. Còn bên đây tôi Nhật Bản, Ấn Độ với Australia, đó là có 4 cái trường phái đó là sẽ đưa được con người lên mặt trăng, đưa lên đó định cư nha các anh chị, chứ không phải đưa lên đó là mình đi tham quan rồi về, là không cần thiết. Nếu mà làm gì tốn tiền tốn của. Mà cái chương trình này á là theo như tôi đoán không lầm á, thì cái tầng địa chất của mặt trăng á, thì nó cũng giống như của quả địa cầu mình thôi, nó cũng có núi, cũng có đồng bằng, nhưng mà chỉ vấn đề là cái nguồn nước á, nó bị giấu ở trong, và nó không thể nào mà tràn lên những cái đỉnh núi được. Tại vì các anh chị biết sao không? Tại vì cái lực hút của trái đất á, nó yếu quá, nó không thể nào mà hút được những cái nguồn nước có thể gọi là tràn lên, những luồng nước nó có thể gọi là lộ thiên, lộ ra ngoài cho mình nhìn thấy đó, như ở quả địa cầu. Là tại vì sao? Tại vì trái đất á, thì quay quanh quả địa cầu, là trái đất nhận cái lực hút của quả địa cầu, và quả địa cầu đâu, trái đất nhận cái lực hút của mặt trời. Mà cái lực hút của mặt trời này các anh chị cũng biết rồi đó, nguyên cái hành tinh mặt trời luôn chỉ toàn là lửa, chỉ toàn là nham thạch thôi. Và cái mặt trời đã hút trái đất rất là mạnh, vì vậy ra những cái nguồn nước đó nó mới lộ thiên ra ngoài được đó. Và còn mặt trăng thì xoay quanh trái đất, mà các anh chị cũng biết rồi, trái đất mình thì cũng giống mặt trăng, cũng đâu có gì đâu khác. Vậy dữ lắm, cái lực hút của mình nó hay mạnh hơn mặt trăng chút xíu vậy thôi, nên mặt trăng xoay quanh mình. Mà lực hút của trái đất thì không thể đủ mạnh như lực hút của mặt trời, không thể nào mà kéo những cái luồng nước ở trong mặt trăng, ở trong cái thềm lục địa đó có thể mà lộ thiên ra ngoài được. Đó, nếu mà tôi đoán mà không lầm phải không, những cái nguồn nước đó nằm là tầm cái độ là tầm 500 cho tới 1.000 mét, nằm ở trong đó đó. Và các anh chị chỉ khoan thấy nguồn nước ở trong đồng bằng thôi, tức là những cái khu vực mà các anh chị cho là sa mạc đó. Khi mà các anh chị bay vô đó, các anh chị thấy toàn sa mạc đó, mấy cái chỗ sa mạc đó là các anh chị có thể khoan thấy là 500 cho tới 1.000 mét nằm ở dưới đó, đó. Còn những cái đỉnh núi thì thua, nước sẽ không bao giờ lên đó, nó không phải như là mà trái đất đâu, nước sẽ không có lên tới đó đâu. Tại vì cái lực hút của trái đất yếu quá, không thể nào mà hút nước nó lộ thiên ra ngoài được, và nó phải nằm ở dưới đó. Còn cái lực hút mặt trời thì mạnh hơn. Bởi vì các anh chị nghe thấy sao mà cái dòng nước có thể chảy lên đỉnh núi, nhưng mà khi thoát ra khỏi đỉnh núi rồi đó là nó lại rớt trở xuống, rồi sao nó lại bay lên luôn không? Tại vì lúc đó là cái trái đất đã hút ngược trở xuống rồi, cái lực hút trái đất hút ngược trở xuống. Còn cái lực hút trái đất nó nằm ở trong địa chất á, lực hút mặt trời đó nó ảnh hưởng với địa chất. Tại sao cái quả núi nó lại nhô lên? Là tại vì á, là mặt trời đã hút cho nó lên, hút nhóm cái thềm lục địa lên đó, vì vậy nó mới có những cái đỉnh núi. Thì theo mà như tôi biết, khoa học có chứng minh là những cái đỉnh núi nó luôn lớn, nó luôn nhóm lên, nhưng mà nó chậm thôi, chứ nó không phải là núi người ta mọc lên, mà nó luôn lớn lên như cái cây vậy đó, nó luôn nhóm lên, chứ nó không bao giờ mà nó đứng như vậy. Thì cái này tôi nói thì chân thực thôi, nếu mà các anh chị không tin thì các anh chị đi hỏi những người thợ xẻ đá là người ta biết liền gì, đỉnh núi sẽ nhóm lên. Vì như vậy nước ở trong đó nó sẽ bị cuốn lên trên đỉnh núi để mà nó rớt trở xuống. Còn trái đất mình thì không có thể nào mà hút được cái dòng nước nó lộ thiên ra ngoài được.
Chỉ có thể là mà gọi là hút những cái đỉnh núi thôi, nhưng mà những đỉnh núi ở mặt trăng mà bị lực hút của trái đất nó sẽ không thể nào mà nhóm lên nhiều như ở ở trái đất mà đã chịu cái lực hút của mặt trời đó. Mà nếu mà khi các anh chị lên đó rồi, bởi vì tôi mới yêu cầu các anh chị đó là mình cho một khoan đi, mình cho khoan thăm dò địa chất. Khoan thăm dò địa chất một thời gian tầm mấy năm gì vậy là các anh chị gãi nó 3 mũi khoan nó hơi ít, chứ các anh chị gãi bèo gì cũng phải trên dưới 100 cái mũi khoan, ngắn có, dài có, thậm chí là khoan ở các đỉnh núi có, dưới đồng bằng có. Rồi khi các anh chị đánh giá được cái tầm địa chất ở trong đó rồi đó là, và cái tương tự đó là chỉ là tối đa là 1.000 mét thôi, đừng có khoan nhiều quá. Tại vì mình nếu mà nước ở sâu quá thì chúng ta cũng không thể nào mà sống được ở trên đó, tại vì chúng ta không lấy nước lên được. Mà nếu nó nằm trong tầm 500 mét trở lại thì chúng ta có thể lấy lên được. Mà nói thiệt sự mà nói luôn, khi mà các anh chị đã khoan ra rồi đó là chính cái lực hút trái đất đó nó sẽ hút cái dòng nước nó lộ ra, chứ các anh chị không cần phải bơm. Không, các anh chị không cần phải bơm đâu, nói thiệt. Tại vì cái bề mặt của cái mặt trăng á, nó quá trời rắn rồi, nó rắn chắc quá, nên nó bí lại cái nguồn nước ở dưới đó. Và hiện tại nó cần một cái lực tác động từ bên ngoài thôi, là khi mà các anh chị khoan lũng được cái đó rồi đó là nước nó sẽ tràn lên vậy thôi. Và có thể nó sẽ hình thành những con sông nhân tạo. Thì tới cái chuyện đó thì lúc đó mình sau đó đi mình tính, nhưng mà trước mắt thì các anh chị nên khoan thăm dò địa chất để coi bao sâu là có nước. Mà khi mà thăm dò địa chất rồi đó, cái việc thứ hai làm á là chúng ta mới đưa những nhà du hành vũ trụ lên đó để mà tạo nên những cánh rừng đó. Là lúc đó chúng ta cần những trang thiết bị đó để mà tạo nên những cánh rừng để mà lọc không khí tại đó. Rồi khi mà những cánh rừng mà nó hình thành rồi đó, nó bắt đầu lọc không khí ok rồi đó, lúc đó chúng ta bắt đầu đưa con người lên. Là cái quy trình đó nó tối đa không quá là 30 năm đâu các anh chị. Tại vì cái lực hút của mặt trăng nó rất là yếu, nó không có đè nén những cái cây giống như ở Việt Nam, ở quả địa cầu mình đâu. Tại vì cái lực hút ở đây nó mạnh hơn, nên những cái cây nó phát triển chậm hơn, nó siết cái cây lại, nó không phát triển được. Còn ở mặt trăng thì cái lực hút nó yếu hơn, nên nó có thể phát triển được. Tôi nói ở đây thì nhiều khi các anh chị nghĩ là tôi diễn tưởng, nhưng mà chính vì cái sự diễn tưởng của tôi, các anh chị mới phát hiện ra cái 520 cực đó. Rồi đó là mở ra một kỷ nguyên mới, một kỷ nguyên vũ trụ, hòa bình ở trái đất nhưng mà chiến tranh ngoài vũ trụ. Đó là kỷ nguyên vũ trụ. Chúng ta không chiến tranh trái đất nữa, nhiêu đó đủ rồi. Bao nhiêu đó là đã gọi là thấm thía dữ lắm rồi, mình làm chuyện khác. Mà khi mà các anh chị khoan thăm dò địa chất đó là cũng song song với các anh chị thăm dò luôn cái tầng khí quyển của mặt trăng, rồi cái chuyện ngày đêm như thế nào đó, nhiệt độ như thế nào đó, các anh chị thăm dò hết đi, rồi các anh chị mới đem về, các anh chị mới nghiên cứu được. Chứ bây giờ nếu mà nói miệng á thì đồng ý là mình biết ở dưới đó là có nước đó, nhưng mà nó có bao sâu không ai biết hết. Nó giống như trái đất thiệt đó, nhưng mà nó không thể nào lộ thiên ra, tại vì lực hút trái đất nó yếu, nó bị cái tầng địa chất ở ngoài đó nó cản lại rồi, nó không thể nào mà lộ thiên ra được. Như vậy là ở dưới mặt á, những cái lớp cát đó, những cái sa mạc mà các anh chị thấy đó, chắc chắn là nó phải có một cái lớp đá rắn, đá mà gọi là đá cứng đó. Chắc chắn là nó phải có cái lớp đá cứng đó, mà cái lớp đá cứng đó nó bao bọc xung quanh cái luồng nước ở trong, nên luồng nước không thể nào mà đi ra được. Còn lực hút của mặt trời là ông trời mà ông trời ông hút nhóm luôn cái thềm lục địa của trái đất, thì các anh chị nghĩ coi làm sao mà cái mặt nước không thể trào lên mặt đất được. Ông hút mà động đất liên tục đó, núi lửa phun ào ào đó, các anh chị nghĩ sao? Đường nào mà không lồi lên được với ổng được. Ổng hút nhóm cái thềm lục địa của người ta mà làm sao mà không lồi lên được. Còn trái đất hút không có nhóm được, tức là cái thềm lục địa đó là một cái khối thống nhất, một cái khối tròn nằm ở dưới cái lòng đất. Cái khối đó nó nói nó rắn đó thì nó không phải, tại vì cái khối đó nó chỉ là ngăn cản cái vùng nước lộ thiên thôi, nó không sâu tới mấy chục ngàn mét dữ vậy đâu, nó sâu chừng giỏi lắm 1.000 hoặc là 500 mét là cùng rồi đó. Mà khi mà các anh chị đục bể cái khối đó ra rồi đó, là hiện tại là chúng ta đang đi làm cái chuyện đó, chúng ta đục bể cái khối đó đó, là nước sẽ tự động trào lên.
Rồi đưa nhà du hành vũ trụ lên để mà mở những con kênh nhân tạo, rồi xong rồi đó, vậy là định cư được rồi đó, có nước là định cư được rồi chứ còn gì nữa. Rồi trồng cây lọc không khí thời gian là cái như ok, lên định cư rồi xây nhà sống phà phà luôn. Tài nguyên phá sản vô tư, trái đất mặt trăng bự hơn trái đất nha các anh chị, chưa có ai khai thác cái gì ở trên đó hết trơn, còn nguyên đó, tiền đai khoáng sản ở trên đó là đầy chứ không phải không có đâu. Lại cái công cuộc này mà nếu mà thành công được phải không, mà bây giờ chúng ta đang đi đúng hướng mà chúng ta đâu có sợ gì đâu. Thậm chí như bây giờ luôn các anh chị đơn giản thôi, các anh chị làm cái 520 cực đi, bây giờ các anh chị đi thăm dò, các anh chị thăm dò đi chắc ở trên đó, thăm dò cái tầng khí quyển, thăm dò tất cả mọi thứ rồi phải không, các anh chị mới đục bể cái tầng địa chất đó để mà cho nước nó lòi ra. Rồi khi mà nước nó lòi ra rồi đó là các anh chị không nên phóng tàu du hành vũ trụ, mà tôi khuyên các anh chị nên đẩy nguyên một con tàu sân bay bự vậy đó, như một con tàu sân bay vậy đó, là đi ra đó, đẩy nguyên một con tàu sân bay ra đó nha. Cái này là các anh chị nên nhớ kỹ cái lời tôi nói nha, các anh chị nên đẩy một con tàu sân bay ra đó, rồi các anh chị cho máy bay bay trực tiếp xuống đó luôn. Bay trực tiếp xuống dưới mặt trăng luôn, đưa nhà du hành xuống đó để mà chúng ta bắt đầu khai thác, chúng ta bắt đầu trồng rừng, và chỉ có máy bay mới làm được cái chuyện đó thôi, không có máy bay là không có được đâu. Mà tôi khuyên các anh chị nên khoan cái đó đó, để mà các anh chị lấy đi cái nguồn nước đó, là các anh chị nên khoan cái chỗ cao nó chảy về cái chỗ thấp, tại vì cái chỗ thấp nó không thể nào mà chảy về cái chỗ cao được. Nếu mà các anh chị khoan cái chỗ thấp trước phải không, nước mà nó trào lên thôi là cái chỗ đó nó sẽ thành cái hồ, tại vì nước nó lên quá trời nhiều rồi, nó không có chảy đi đâu được hết trơn á, là nó sẽ thành cái hồ, nó lúc hết trơn á. Nghĩa là trái đất không hút được nước lộ thiên ra ngoài, phải không, và mình lên đó mình tiếp cái lực cho trái đất, mình đục bể cái thềm lục địa đó để cho nước nó lòi ra. Mà nếu mà nước nó lòi ra rồi thì nên xé cái dòng chảy, vì chúng ta nên đẩy nguyên một con tàu sân bay qua mà đó, đưa quân đội lên đó để cho họ làm cái chuyện đó. Họ là người đi đầu tiên mà, họ là người đầu tiên của nhân loại đi lên đó mà. Đó là các anh chị đẩy đi con tàu sân bay, mà khi các anh chị phát triển hiện ra cái 520 cực đó là các anh chị đã có thể đẩy được con tàu sân bay ra ngoài đó rồi. Đó là chỉ có đơn sơ như vậy thôi, là các anh chị có thể định cư, các anh chị trồng rừng, các anh chị quan hợp thời gian, các anh chị lập không khí, là chừng khoảng 5-10 năm thôi, cây vừa lớn thôi là không khí vừa sạch, là các anh chị lên đó các anh chị ở được rồi. Thậm chí các anh chị có nước đó, các anh chị có thể xẻ kênh xẻ sông gì đó, là các anh chị có thể gọi là chống sa mạc quá. Mà ở trên đó nó có bão có gió rồi đàng hoàng nha, nó như trái đất nha, chứ nó không phải không có đâu á. Các anh chị phải nghiên cứu kỹ cái phần đó trước khi các anh chị đặt chân lên đó. 4 mùa ra làm sao đó, khi nào có bão khi nào không có bão, bão ở đâu mới được nha. Chứ lên tầm bậy tầm bạ là bão nó ập tới là các anh chị cắn lưỡi luôn á. Các anh chị phải nghiên cứu kỹ cái phần đó. Vì vậy sao tôi kêu các anh chị lên thăm dò đi chắc trước. Không, bây giờ quả địa cầu chúng ta là đã quá mạnh rồi, chúng ta không cần thiết nữa. Bây giờ hiện tại cái công nghệ vũ trụ các anh chị cho phép các anh chị lên đó thăm dò mặt trăng, mà thăm dò cái cách là khoan thủng cái thằng địa chất luôn đó, để mà nghiên cứu. Rồi sau khi mà xong xuôi đàng hoàng phải không, nghiên cứu ở trên kia vừa xong thì dưới đây 520 cực cũng vừa xong, tôi đẩy nguyên cái tàu sân bay lên đó luôn. Đó, cái đó là cái lý do tại sao đó tôi đưa nguyên cả mấy sư đoàn lên trên đó đó, để mà chuẩn bị khai phá mặt trăng. Đó, cái nền văn minh vũ trụ sẽ được mở ra. Tôi nói với các anh chị trong vòng không quá 5 năm là các anh chị sẽ làm được chuyện đó. Tại vì sao? Tại vì bây giờ cả thế giới hòa bình, mở cửa, không còn tranh đấu nữa, họ rảnh rỗi họ chả có cái chuyện gì để mà làm hết trơn á. Mà nếu mà không kiếm cái chuyện cho họ làm phải không, họ quýnh lộn nữa. Bởi vì mình phải kiếm cái chuyện khác. Bây giờ chinh phục mặt trăng phải không, khó khăn trùng trùng chứ không phải không có, nhưng mà cả thế giới đồng lòng đó thì sẽ làm được. Chứ còn mà quánh lộn thì tới đâm heo cũng làm không được luôn. Đâm heo là dạng nửa đêm đó là cũng làm không được đâu. Đó vì hồi ngày xưa ông Hitler ông cầm trận, ông làm chủ thế cuộc, ông muốn chiến tranh, ông Nhật Hoàng này ông muốn chiến tranh thì ông quánh. Còn tôi ở đây tôi cầm trận mà tôi đâu có muốn chiến tranh, tôi chỉ muốn hòa bình thôi. Và tôi nâng tầm dân loại lên, tôi cái sức mình để dành tôi chiến tranh đó, để dành thì thôi vì tôi chiến tranh phải không, tôi giết chóc phải không, tôi sẽ đưa con người lên định cư trên mặt trăng. Đó, cái sứ mệnh của tôi đó nó nằm chân cho đó đó. Còn cái vụ mà còn cái vụ mà gọi là chinh phục đại dương xanh thẳm phải không, ngày mai tôi sẽ nói video clip kế tiếp đi, tôi sẽ nói với các anh chị về những con tàu.
những con tàu đi qua đại dương và đi sâu xuống dưới lòng đại dương, những con tàu ngầm nha, mà có thể lặn sâu xuống dưới mấy chục ngàn mét là chuyện bình thường, không có gì hết. Cái phần này là để video clip sau để tôi sẽ nói. Còn cái vấn đề bây giờ là tôi đã định hướng cho các anh chị là đi chinh phục mặt trăng như vậy, đó là các anh chị có thể tự làm được rồi đó. Thì việc gì trước việc gì sau tôi đã nói hết rồi, thì các anh chị cứ làm đi, rồi bên đây Việt Nam tôi theo. Thì sau khi tôi nhiệm chức đó, tôi sẽ bắt đầu tổ chức đi theo. Các anh chị đừng lo, ở đây là tôi Nhật, đáng lẽ là tôi liên kết với Trung Quốc, nhưng mà không nên, cứ để Trung Quốc liên kết với Liên bang Nga. Tôi là người của thế giới cộng sản mà đi qua chơi chung với thế giới tư bản, là tôi, Nhật Bản, Ấn Độ với Australia sẽ liên kết thành một khối để mở ra cái vụ đó đó. Không, Nhật Bản cũng rất là mạnh, Australia cũng đâu phải vừa. Ấn Độ họ phóng vệ tinh mà. Đó, vì Việt Nam là chắc có thể là trong 1-2 năm nữa tôi sẽ phóng vệ tinh để mà cho ngang bằng với người ta. Rồi là mình nắm tay nhau đi lên mặt trăng. Đó. Thì các anh chị cứ an tâm đi, nó không có gì đâu. Các anh chị cứ làm theo cái cách của tôi đi. Tôi bảo đảm với các anh chị sẽ thành công. Là các anh chị có thể đưa quân đội như Tổng thống Donald Trump đó, là ông thành lập quân đội quốc tế đó, quân đội vũ trụ đó, là cái quân đội vũ trụ đó vài năm nữa thôi là sẽ có chỗ dùng tới. Đó, chắc chắn cái chuyện đó luôn, tại vì kế hoạch quá rõ ràng rồi, còn gì nữa đâu à. Chúng ta cần làm cái gì là chúng ta đã bàn bạc với nhau cụ thể rồi, chúng ta đã nói với nhau nghe hết trơn rồi, vậy bây giờ chỉ làm thôi, đâu có gì đó đâu. Giờ các anh chị cần khoan thăm dò đi chắc thôi. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị luôn, có một cái chuyện này gọi là, hồi nãy là tôi nói nó hơi ngược một chút, bây giờ tôi chỉnh lại. Hồi nãy là tôi nói với các anh chị là những cái chỗ đồng bằng là nó sẽ có nước, nó cạn, còn những cái chỗ đỉnh núi là nó không có nước. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị, hồi nãy tôi nói hơi ngược một chút, là những cái chỗ đỉnh núi là cái dòng nước nó sẽ gần với cái mặt đất nhất. Là các anh chị khoan ở dưới cái chân núi, ở kế bên cái chân núi đó, là các anh chị sẽ thấy được dòng nước. Tại vì sao? Tại vì cái chỗ đó lực hút của trái đất có thể hút được từ cái mặt bằng đó, mà có thể hút lồi lên được một đỉnh núi, tức là cái thềm lục địa ở dưới đó đó, là cái đá thềm ở dưới đó là nó muốn bị vỡ rồi, nhưng mà nó vỡ không được. Mình đây mình tiếp tay cho nó vỡ. Đó, giờ mình khoan ở ngay chân chỗ sát mấy cái chân núi đó, là dòng nước nó sẽ chảy ra và nó sẽ lan xuống dưới đồng bằng. Chứ nếu mà tôi kêu các anh chị khoan ngược trở lại, các anh chị khoan ở dưới đồng bằng là nó sẽ chảy ra thành cái hồ luôn, nó sẽ ngập hết trơn luôn. Tại vì hai trái đất sẽ hút cho nó tự nhiên nó chảy ra, các anh chị bình lên không có được đâu, không có bụm lên được đâu. Cái một khi mà các anh chị khoan bể ra rồi, phải không, các anh chị không có thể nào mà nhét nó lại được, không, là nó sẽ bể ra luôn rồi đó, là nước nó bắt đầu lộ thiên luôn rồi đó, nó không có thể nào mà gọi là, khi mà các anh chị khoan ở dưới chân núi đó là nó sẽ tự nó chảy ra, nó sẽ tạo nên những dòng sông đó. Rồi các anh chị cứ canh vô đó mà sống thôi, chứ mình không thể nào mà khoan ở dưới đồng bằng được. Mình khoan ở dưới đó là tụi nó gọi ở dưới đó sẽ thành cái hồ luôn. Rồi các anh chị lên núi các anh chị ở, còn đất đai đâu nữa mà trồng trọt gì được nữa đâu, nó banh trơn rồi, nó ngập hết trơn còn gì nữa. Đó, thì nên khoan là khoan ở kế bên cái chân núi, không nên lên đỉnh, đừng lên đỉnh núi, mà khoan ở dưới cái chân núi. Là chỗ đó là trái đất đó đã làm được giống như nửa đường rồi, trái đất đã hút được cái đá thềm đó lên được phân nửa rồi, thì còn phân nửa nữa mình khoan cho bể luôn. Rồi một khi mà các anh chị mà giật cái khoan ra rồi một cái là nước nó sẽ chảy ngập tràn, thậm chí nó phúng lên luôn, nó phúng giống như là núi lửa phun vậy đó. Đó là tại sao? Là tại vì cái lực hút trái đất nó hút lên đó. Cái phần đó rất là quan trọng nha, các anh chị khoan tầm 7 là nó thành ra là cái hồ luôn đó. Rồi các anh chị không có ngăn cản được, không có bụm lên được đâu. Các anh chị tưởng các anh chị bỏ cái mũi khoan trong đó các anh chị bụm được hả? Nước nó vẫn cứ chảy ra hoài. Khi mà các anh chị giật cái mũi khoan ra nó chảy mạnh hơn, còn các anh chị để đó nó chảy chậm hơn chút vậy thôi, chứ không bao giờ bụm được, và nó chảy ra liên miên. Một khi nó đã bể cái đá thềm lục địa rồi là kể như nó chảy ra liên miên đó, thì lúc đó nó lại có sự vận chuyển khác đó. Thì các anh chị cứ nghiên cứu cái phần đó đi, rồi sau này thì tôi với các anh chị biết đâu lại hội ngộ trên mặt trăng. Chúc các anh chị thành công. Chào các anh chị. Video clip kế tiếp đó là tôi sẽ nói tới cái vấn đề gọi là những con tàu xuyên đại dương, và chúng ta sẽ chinh phục lòng đại dương xanh thẳm. Chào các anh chị.